Hôm nay mình học về cử chỉ của bé nha. Aria có thể vẫy tay được không? Wave, wave. Good job, wave. Đó là vẫy tay. Vẫy tay, wave. Wave, wave, wave your hand. Wave, wave, wave your hand. Wave, wave, wave your hand. Wave your hand, my darling. Wave to say hello with ease. Wave your hands if you please. How to say it in Vietnamese? You say vẫy tay. Wave your hand. Vẫy tay. Vẫy tay, wave.